Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn làm hai món ăn truyền thống của Phú Yên. Đó là món gỏi sứa Phú Yên và ngó môn nấu tôm. Nếu như các bạn muốn thưởng thức món sứa này được giòn thì các bạn ngâm vào nước đá cho mình. Sau đó rửa đi và mình cho vào nước chè các bạn nhé. Cái mục đích của việc mình cho vào nước chè như này để làm nó sạch sứa các bạn ạ. Đây là cách mà cô bác chuyên làm sứa ở Phú Yên hướng dẫn cho mình đấy các bạn ạ. Để làm sao để ăn được cái sứa này nó ngon nhất. Làm món gỏi sứa thì không thể thiếu được những nguyên liệu là hoa chuối, rau thơm, lạc và sứa các bạn ạ. Hoa chuối các bạn thái nhỏ và cho vào trong nước muối, có pha chút chanh hoặc giấm để cho hoa chuối được trắng các bạn nhé. Như các bạn vừa thấy, mình đi chợ thì mình lựa cái sứa là chân sứa các bạn ạ, chứ còn mình không mua cái con sứa của nó nguyên con, mà mình chỉ lựa cái chân thôi, vì là mình thích ăn cái chân hơn. Ăn nhiều sứa rồi thì mình thấy là cái chân này nó giòn, nó ngon. Sau khi ngâm nước chè xong thì mình để qua rổ ráo đây. Đây màu vàng vàng của nước chè xanh đấy các bạn. Để làm món gỏi sứa Phú Yên này thì không thể thiếu được xoài xanh các bạn ạ. Xoài xanh mình nạo thành sợi chỉ và hoa chuối thái nhỏ. Đây là một trong những món ăn đơn giản, dễ làm, sạch và ngon. Sứa đầm Ô Loan là một trong những đặc sản của Phú Yên các bạn ạ. Tất nhiên ở Việt Nam thì rất nhiều nơi có sứa, nhưng nếu nói đến hải sản ở đầm Ô Loan thì sứa đầm Ô Loan là một trong những cái món ăn mang đậm chất hương vị của Phú Yên và rất vô cùng nổi tiếng các bạn ạ. Mình muốn giới thiệu cho các bạn cái món ăn này và mình sẽ làm đi làm lại để các bạn biết được rằng là nói đến Phú Yên là có món gỏi sứa đầm Ô Loan ngon tuyệt vời. Và đây mình đang hướng dẫn các bạn về món ăn gỏi sứa Phú Yên và cách làm như làm sao thì mời các bạn xem video của mình. Đây là rau gia vị để ăn với món gỏi sứa các bạn ạ. Tía tô, húng lủi và một chút rau húng của địa phương. Nguyên liệu sau khi chuẩn bị xong thì mình rang lạc. Lạc cũng đã rang xong và bóc vỏ các bạn ạ. Món gỏi sứa này không thể thiếu được lạc đâu các bạn. Rau sống mình thái nhỏ các bạn nhé. Sứa sau khi để ráo nước mình cũng thái nhỏ. Chúng ta cũng đừng nên thái nhỏ quá các bạn ạ. Chỉ là mình thái để cho nó làm sao cho nó dễ ăn. Cái chân sứa này thì nó đỡ ngót hơn so với cái mình sứa các bạn ạ. Nó cũng ngót nhưng mà nó không ngót nhiều. Mình mua cái mình sứa thì chúng ta phải làm nhanh và ăn thật nhanh, không có nó sẽ tan ra thành nước hết. Còn cái chân sứa này thì nó sẽ giòn hơn và nó sẽ lâu tan hơn. Cơ bản là cái món gỏi sứa Phú Yên của mình đã hoàn thành, cũng sắp hoàn thành. Hoàn thành được 70% rồi các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ đi làm nước mắm. Để làm được cái nước mắm ngon thì nguyên liệu để làm mắm gồm có ớt này, chanh này, tỏi các bạn ạ. Và đặc biệt không thể thiếu được nước mắm. Đây là nước mắm
nguyên chất nhà làm các bạn ạ. Mình có cái gì mình dùng cái đó. Các bạn có thể dùng bất cứ loại nước mắm nào các bạn có. Và đây là đường. Mình sẽ làm một cái hỗn hợp nước mắm để trộn gỏi các bạn ạ. Phú Yên gọi là gỏi, có thể ngoài Bắc gọi là nộm, hoặc bên nước ngoài các bạn gọi là salad. Ăn gỏi sứa chúng ta không thể thiếu được cái món bánh tráng nướng này đâu các bạn ạ. Mình đang để ở trong túi bóng, một chút nữa mình lấy ra. Mình thái nhỏ tỏi, ớt, cho đường vào, xong rồi mình giã. Mình giã nhuyễn ra, cho nước mắm và cho chanh vào là được các bạn ạ. Cái nước mắm này sẽ tùy vào cái khẩu vị của các bạn. Các bạn muốn ăn mặn hay nhạt, các bạn muốn ăn ngọt hay chua thì các bạn cho đường. Ngọt thì cho đường nhiều, mặn thì cho mắm nhiều, chua thì cho chanh nhiều, cay thì cho ớt nhiều, thích ăn tỏi thì cho tỏi nhiều. Cho nên sẽ không có cái định mức nào ở đây cho các bạn. Ớt, tỏi, đường sau khi mình giã nhuyễn. Bây giờ mình cho nước cốt chanh vào các bạn ạ. Các bạn thân mến, kênh của mình đăng tải lên những bữa ăn ngon, những bữa ăn truyền thống của Phú Yên và những bữa ăn truyền thống của Việt Nam, được làm ở nhà, nhanh, sạch và bổ dưỡng. Mình sẽ không đăng tải những món ăn không có trọng tâm, và nói chung là những bữa ăn mà không có đặc sắc hay không có dấu ấn để lên để câu view các bạn ạ. Cho nên là những món ăn mình làm thì các bạn có thể trải nghiệm và comment cho mình biết là nó ngon hay không ngon như thế nào các bạn nhé. Chúng ta hòa tan cái hỗn hợp này. Thường thì khẩu vị của người Phú Yên sẽ ăn rất là cay và cho rất nhiều ớt các bạn ạ. Chúng ta sẽ thấy là nó đỏ rực cả cái bát này. Nhưng vì là cái khẩu vị của mình không cay được nhiều cho nên là mình chỉ cho vậy thôi. Sau khi đã hoàn thành cái pha chế nước mắm thì bây giờ đến khâu cuối cùng, đó là chúng ta trộn vào và thưởng thức món ăn thôi các bạn ạ. Lạc này đậu phộng các bạn ạ. Lạc xẻ của Phú Yên đấy. Chúng ta trộn đều tất cả hoa chuối, xoài, rau thơm hay còn gọi là rau sống, rau ăn kèm các bạn ạ. Mình khó để mà tả được làm sao cho nó đúng từ ngữ của địa phương được. Chúng ta trộn đều lên. Sợi màu trắng đó là dừa thái sợi các bạn ạ. Món gỏi sứa Phú Yên đã hoàn thành các bạn ạ. Các bạn có thể giã nhỏ lạc hoặc để nguyên cả hạt. Mình thì thích ăn để nguyên cả hạt các bạn ạ. Và khi mình thưởng thức món này thì mình không thể thiếu được món bánh tráng nướng. Ở trong này gọi là bánh tráng nướng các bạn ạ.
Đây là một chiếc bánh tráng nướng. Khi đây là người ta nướng lên một chiếc bánh tráng bình thường các bạn ạ. Người ta nướng bằng than hoa. Thường là bánh tráng này sẽ ăn kèm trong các món gỏi. Rất là ngon các bạn ạ. Giòn tan. Mời các bạn. Đây là ngó môn các bạn ạ. Ngó môn. Cái này mình phải tước bỏ cái vỏ này của nó ra. Tước bỏ cái vỏ này ra các bạn nhé. Mình đang tước ngó môn đấy các bạn ạ. Đó. Mình tước bỏ cái đấy đi. Ở Phú Yên thì gọi đây là cây môn. Đây là giống môn ngọt các bạn ạ. Thế còn nó như thế nào thì các bạn hãy xem ở phần mô tả, mình sẽ giới thiệu về cái cây môn này. Ở Phú Yên có rất nhiều loại môn. Có những loại môn nó sẽ ăn vào sẽ ngứa. Có những cây môn thì ăn là nó không ngứa các bạn ạ. Cây này nó không phải là cây bạc hà hay là cây dọc mùng đâu các bạn nhé. Đây là cái ngó của nó. Còn cái lá, cái bẹ của cây này thì người ta đem về để muối. Giống như muối dưa, một dạng muối dưa ấy các bạn ạ. Cây môn sau khi mình rửa sạch các bạn ạ. Tôm sau khi bóc vỏ mình băm nhuyễn ra các bạn ạ. Thường thì ở Phú Yên ăn ngó môn ấy, ngó cái môn ngọt này các bạn này, thì cô bác ở trong này có hai cách ăn cơ bản. Đó là nấu ngó môn với tôm hoặc luộc ngó môn chấm nước mắm các bạn ạ. Còn ngoài ra thì họ không ăn theo cái món nào khác mà biến tấu cả. Đây là cái món cơ bản nhất thường thấy trong mâm cơm hàng ngày của người dân ở Phú Yên các bạn ạ. Sau khi mình băm nhuyễn tôm thì mình cho một chút dầu vào trong nồi các bạn nhé, để phi cái hành thơm đấy. Mình nhận thấy rằng là những món ăn của Phú Yên thì được chế biến một cách rất là đơn giản và ngon. Không có quá nhiều những cái gia vị này nọ đâu các bạn ạ. Hành sau khi phi thơm thì mình cho tôm vào để đảo qua các bạn. Lượng tôm cho vào trong thì tùy theo điều kiện của các bạn. Các bạn muốn ăn nhiều tôm thì cũng cho nhiều tôm, mà ít tôm thì cũng cho ít thôi. Mình cho một chút muối hầm gia vị vào các bạn ạ. Sau khi tôm đã được thì mình cho nước vào các bạn nhé. Trong lúc đợi nước sôi, mình muốn chia sẻ cho các bạn một chút về cái cây môn này. Đó là khi chúng ta tước cái vỏ của nó thì tốt nhất là chúng ta nên lựa lúc cây môn còn tươi. Nếu để cây môn đã khô héo thì việc tước cái vỏ là rất là khó. Nó khó hơn so với lúc cây môn nó còn tươi các bạn ạ. Và sau khi tước xong thì những chỗ nào còn
cái da nó màu tím thì chúng ta nên cạo sạch nó đi. Thông thường là như vậy, ăn nó sẽ ngon và hấp dẫn hơn. Mình làm sơ chế cái này thì không thấy ngứa các bạn ạ. Đây là môn ngọt. Mình đang chia sẻ cho các bạn món ăn môn ngọt nấu tôm. Một trong những món ăn truyền thống của Phú Yên các bạn ạ. Nước đã sôi và tôm cũng đã chín. Mình cho ngó môn vào các bạn nhé. Ngó môn ngọt. Đây là loài môn ngọt. Và mình đang làm món ngó môn nấu tôm. Mình nói ngắn gọn là môn ngọt. Ở đây mình đang dùng cái ngó của cây môn ngọt, gọi là ngó môn ngọt các bạn ạ. Mình giải thích cặn kẽ như vậy không phải là một ý gì cả. Mình mong muốn là giải thích để cho các bạn đang sống ở người nước ngoài đang sống ở Việt Nam thì có thể hiểu được là đây là cái cây môn gì, để các bạn ra chợ hoặc có dịp mua thì các bạn biết được là nó ở cái phần nào của cây môn các bạn ạ. Mình đun sôi khoảng 5 phút là cái ngó môn này nó đã chín. Cái vị của cái món này, cảm quan của cái món ngó môn này các bạn này, là nó có, khi mình ăn ấy là nó mềm mềm, nó có vị ngọt của tôm với cả của cái cây môn, và nó có vị mát các bạn ạ. Các bạn nên thử cái món này, không ngứa đâu nha các bạn nhé. Nếu như các bạn mà đã từng ăn cái ngó khoai hay là còn gọi là giải khoai, có những lúc thì bị ngứa, nhưng riêng cái ngó môn này thì không ngứa các bạn ạ. Rất là ngon. Mình đã hoàn thiện được món ngó môn nấu tôm. Món ngó môn nấu tôm các bạn ạ. Đây là món ăn cực kỳ ngon, cực kỳ hấp dẫn. Các bạn không nên bỏ lỡ món ăn này đâu. Mình tin chắc rằng các bạn sẽ bị cuốn hút bởi cái món này đấy. Mình cảm nhận món ngó môn nấu tôm các bạn nhé. Ngon lắm các bạn ạ. Nó ngọt lắm. Cái ngó môn nó ngọt lắm. Không, nó ngọt đúng thật là với cái tên của nó là môn ngọt các bạn ạ. Biết nấu ăn là không lo chết đói đâu các bạn ạ. Bất cứ ở trong hoàn cảnh nào, và biết nấu ăn là một lợi thế. Các bạn nếu muốn nấu ăn những bữa ăn ngon, hãy đăng ký kênh của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.